Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng mọi người đã đến kênh của Lala Plus. Bỏ đi. Không được. Bỏ đi. Không được. Bỏ đi. Hình như có tiếng đánh nhau cãi nhau ở đâu ấy. Bỏ đi. Không được bỏ. Bỏ đi. Tiêu chuẩn mới rồi, làm gì có nhắc tới đâu mà giữ. Này, để đấy nhá. ISO phiên bản 2015 không nhắc tới nhưng cũng phải giữ, không được bỏ. Không yêu cầu thì giữ làm cái gì? Ông cổ hủ vừa thôi. Bỏ đi. Không được. Bỏ đi. Không được. À, hóa ra có hai ông đang cãi nhau về cái gì đấy liên quan đến ISO mà cứ bảo bỏ đi với không bỏ. Họ đang cãi nhau về cái quyển sổ tay chất lượng đấy. Rất cá mình. Ông Lulu này ở đâu ra đấy? Sao ông biết họ cãi nhau về cái đấy? Thì tôi đứng hóng nãy giờ mà. Hai ông kia là đồng nghiệp với nhau, nằm trong bộ phận ISO. Một ông tên là A, còn ông kia tên là B. Ông A thì bảo bỏ quyển sổ tay chất lượng đi, không dùng nữa, vì ISO 9001 phiên bản mới rồi, còn nhắc đến đâu mà giữ lại trong hệ thống. Còn ông B kia thì một mực nhất quyết không cho bỏ, đang xích mích nãy giờ này, chắc sắp đánh nhau to mà. Sao ông mà cản? Có biết thằng nào đúng thằng nào sai đâu mà can. Cả hai nó đấm cho thì bỏ mẹ. Gà vãi. Tưởng ngâm cứu ISO suốt mà không biết à? Ok, vậy hôm nay tôi sẽ giải thích về cuốn sổ tay chất lượng cho ông nhé. Sau đấy ông vào phân thua xem ai đúng hay sai nha. Giải thích thì giải thích nhanh lên, chúng nó sắp đánh nhau to rồi đấy. Nào, chúng ta cũng bắt đầu luôn nhá. What we do here is go back. Lulu có biết cuốn sổ tay chất lượng là gì không? Tôi không rõ lắm, nhưng theo tôi đoán nhé, nó là cuốn sổ to bằng bàn tay, dùng để ghi chép cho các kỹ sư chất lượng, được không? Cách suy luận logic đấy. Cơ mà éo phải. Sổ tay chất lượng, hay còn gọi tiếng Anh là Quality Manual, nó được dùng rất phổ biến ở rất nhiều các công ty xí nghiệp. Và đặc biệt, nếu các tổ chức áp dụng ISO 9001 thì chắc chắn phải có cuốn sổ tay này. Sổ tay chất lượng có từ bao giờ ấy nhỉ? Từ năm 2000 cơ. Ui dồi, 20 năm trước rồi á? Nó xuất hiện từ tiêu chuẩn ISO 9001 phiên bản 2000, rồi tiếp tục lưu giữ ở trong phiên bản 2008. Và ở rất nhiều các tiêu chuẩn ISO khác nữa thì nó cũng đều nhắc đến cái sổ tay này. Cuốn sổ tay này như là một cuốn cẩm nang định hướng mọi hoạt động của tổ chức trong công tác quản lý kinh doanh, nhằm thực hiện, duy trì và cải tiến hệ thống quản lý chất lượng. Nghe có vẻ to lớn và ý nghĩa đấy. Sao lại được viết trong một cuốn sổ bé như lòng bàn tay nhỉ? Đây, từ sổ tay là từ được dịch nguyên thể từ tiếng Anh, đó là từ manual. Do vấn đề dịch thuật này, nhiều người nghĩ như ông đấy, cứ tưởng nó bé bé, cái lòng bàn tay nhét vừa túi. Cơ mà không phải vậy. Ở bên ngoài nó lại ngược lại đấy. Nó to đùng à? Không, cơ mà nó cũng cỡ quyển sách mỏng đấy. Nội dung cuốn sổ này có gì mà viết nhiều thế? Cuốn sổ này ngoài mục đích là định hướng cho tổ chức duy trì và cải tiến hệ thống quản lý chất lượng ra, thì còn thể hiện ý thức này, trách nhiệm và sự cam kết lâu dài của lãnh đạo theo hệ thống quản lý chất lượng, và các tuyên bố quan trọng, các phương hướng trong công tác quản lý và kinh doanh. Ồ, cụ thể là như thế nào? Bao gồm những cái gì nhỉ? Nhiều lắm. Nhiều nhưng cụ thể là như thế nào? Mỗi một tổ chức sẽ có một cuốn sổ tay khác nhau, cơ mà đa phần đều cấu trúc như sau. Nó sẽ bao gồm phạm vi của hệ thống chất lượng này, chính sách chất lượng này, giải thích về cấu trúc hệ thống tài liệu trong công ty, sơ đồ tổ chức và các quy trình tham khảo cho các quá trình vận hành. Thế lãnh đạo không có comment gì ở đây à? À đúng rồi, còn cả tuyên bố cam kết về chính sách của lãnh đạo nữa chứ. Ông giải thích cụ thể từng hạng mục này được không? Phạm vi của hệ thống QM Scope, đó là nơi xác định giới hạn của hệ thống dựa trên phạm vi và sẽ được ghi rõ trong chứng nhận ISO 9001 sau này. Lấy ví dụ điển hình của một vài công ty, nó kiểu như là thiết kế và sản xuất bánh răng, hoặc là
dịch vụ và sửa chữa máy móc trong ngành công nghiệp xăng dầu. Hay nhắc đến là ăn uống một tí thì có thể viết là cung cấp đồ ăn nhanh cho nhân viên văn phòng trong nội thành Hà Nội. Và một phần nữa trong phần scope này, đó là liệt kê một số phần ngoại lệ không áp dụng về các điều khoản trong tiêu chuẩn ISO 9001. À, tôi nhớ video trước ông có nói đến điều khoản 8.3 gì đó phải không? Đúng rồi. Nếu tổ chức không áp dụng điều khoản 8.3, đó là phần ngoại lệ, thì sẽ điền vào đây. Chính sách chất lượng thì đó là các tuyên bố sơ lược của lãnh đạo thống nhất với các mục tiêu định hướng chiến lược của tổ chức. Nó thường xuất hiện dưới dạng thông điệp kiểu như là sứ mệnh, tầm nhìn, định hướng. Cái này thì mình sẽ làm một video sau để chia sẻ kỹ hơn về nó. Cấu trúc của hệ thống tài liệu ở đây thì ngay cái tên gọi rồi, nó sẽ giúp nhân viên và lãnh đạo thấy được hệ thống tài liệu của công ty như thế nào, cái nào cấp độ cao nhất, rồi tầm trung, rồi đến tầm cơ bản. Giống như nước ta có hiến pháp, rồi đến các luật định này, nghị định, văn bản cấp nhà nước, cấp bộ, cấp địa phương gì đó. Ôi chao, đúng thật là phải có cái này. Chứ không biết tài liệu nào ra tài liệu nào thì làm sao mà làm việc được. Còn sơ đồ tổ chức thì nói về cơ cấu các phòng ban rồi. Ai lãnh đạo, ai là trưởng phòng, ai là phó phòng. Đối với các quy trình liệt kê ở đây thì nó dùng để tham khảo, để biết rằng các điều khoản nào tương ứng với các quy trình nào của tổ chức. Cuối cùng đó là các tuyên bố cam kết của lãnh đạo. Không có các cái tuyên bố này thì sổ tay thiếu đi cái quyền lực. Nó giúp cho cuốn sổ tay đưa ra các thông tin và tuyên bố quan trọng của lãnh đạo cấp cao. Rồi sau đó tất cả các nhân viên cứ thế mà làm theo thôi. Ồ hay vậy ta. Thế xem đến đây ông Lulu đã phán được ông nào đúng, ông nào sai chưa trong vụ cãi lộn vừa nãy ấy? Chưa. Đấy, tưởng ngộ ra rồi. Như thế này nhé. Khi có cuốn sổ tay này thì tổ chức sẽ thỏa mãn rất nhiều điều khoản trong ISO 9001. Ví dụ, phạm vi của hệ thống thì sẽ thỏa mãn 4.3. Chính sách chất lượng thì sẽ thỏa mãn điều khoản 5.2, 5.2.1, 5.2.2. Cấu trúc hệ thống tài liệu thì thỏa mãn 7.5. Sơ đồ tổ chức thì dành cho điều khoản 5.3. À, còn tuyên bố cam kết lãnh đạo thì thỏa mãn 5.1 phải không? Đúng thế. Do vậy, kết luận ở đây của ông là gì? Thế thì tôi biết rồi. Ông B bảo giữ lại cuốn sổ tay này là người đúng. Không phải. Chả có ông nào đúng mà cũng chả ông nào sai cả. Hả? Vì ông phải xem thêm bối cảnh tổ chức của công ty họ là gì. Nếu như họ bỏ sổ tay đi mà thay thế vào đó các tài liệu, thủ tục, quy trình khác để thỏa mãn các điều khoản kia ấy thì ok, bỏ đi cũng được. Như thế thì ông A bảo bỏ đi là đúng. Còn nếu bỏ đi mà không có các tài liệu, hồ sơ, quy trình thỏa mãn các điều khoản kia ấy, thì ông B lại là người đúng, bắt buộc phải giữ lại. Ồ, công nhận bái phục quả phân tích này đấy. Thôi thôi, ông đi can hai thanh niên kia đi, còn chần chờ gì nữa. Nhỉ, tôi ra đây. Chào mọi người nhá. Bỏ đi. Không được. Bỏ Vậy đi. thông qua câu chuyện này, mình đã nói về cuốn sổ tay chất lượng, ý nghĩa và nội dung của nó rồi. Cuốn sổ tay chất lượng Quality Manual là một loại thông tin dưới dạng văn bản quan trọng. Tuy phiên bản mới ISO 2015 không còn nhắc đến tên của nó nữa, nhưng hiện nay vẫn rất nhiều công ty duy trì và sử dụng nó vì nó mang lại một ý nghĩa rất quan trọng đối với công ty. Video sau mình sẽ hướng dẫn chi tiết cách viết sổ tay chất lượng cho các bạn nhé. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye. Savannah, I'm coming home, Savannah.